đề mình học sẽ là đau vai nha. Who have shoulder pain? Ai mà đang bị đau vai không? Hello. Đau. Hello. Có luôn hả? Đau. Bả vai hả? Đau ở đâu? Đau ở đâu mà vừa vừa. Gì vậy? Full right. Okay. Tê tay luôn. Tê tay luôn. Đau. Không có. How is saying đau? Đau. Hả nô? Chỗ Chỉ đó đau. mỏi thôi. Không đâu. Come down, topic change. Shoulder pain, many type of have shoulder pain. So you can see here, and then I will explain step by step. Ok, có nhiều kiểu đau vai nha. Thì bây giờ mọi người xem trước đi rồi thầy sẽ giải thích chi tiết từng cái. आ जाएगा? Can you move in center a little bit? Hôm qua chị có. Okay. A little bit. Có, sao chị lại rồi. Dạ. आया? Okay, everyone, see. This is I make for you, especially. यार लैपटॉप किधर है? कुछ देना जरा इसमें लगने को। इधर लग जाएगी? Ủa sao không cho em nó vô ngồi luôn cái để Không có ngồi chỗ xong rồi đó. Chắc đợi ăn xong gì. Đợi ăn xong rồi vô. Ăn xong rồi vô. dốc nhỏ đi vòng vòng. Ăn chút thì lẹ được mà. Ăn nha để xíu. Okay. Dễ thương quá. Sao được. Have many type of shoulder pain problem, but I make for you because when we practice yoga or something, so we have a same problem. So first we need to understand the first problem is muscle. Thì có nhiều thể loại đau của vai nha. Bây giờ mình sẽ tìm hiểu trước về đau Muscle vai weakness. về cơ bắp. Vì do cơ bắp của mình nó bị yếu. You know, some people have a rounded shoulder, say like this. Thì có những người mà họ bị cong gù lưng giống như thầy đang làm đó, mọi người thấy không? Anyone know who have same problem? In class, Astanga have, who have, Jojo have this problem. Có để ý ở trong lớp với ai có bị cái vai mà họ gù xuống giống như vậy không? And how have Jojo? Mi hả? Uống lên. Chụp miệng đi tốt. And who have more member? Okay, etc. Understand? When you have this problem, so this problem, you know, scapula is already is abduction, the outside. This pain problem, our scapula will be upside. So when we doing some shoulder opening posture, so first pressure over is shoulder too much. That's also have a chance to shoulder pain. Okay, I will explain with photos everything. Second is anatomically defect. Okay, now you can understand. You can see this photo. See here. You know, clavicle means we can say collarbone here. Xương Cái đòn lưng gạch. cổ ở đây có Xương nghĩa đòn. là xương đòn nha. Understand? So this is also connected with our shoulder. Shoulder have 4 joints. The main joint is this one. Ball socket joint. This is the main joint. I will show you step by step. Đúng rồi. This problem when we doing some strengthful practice, say like gym,
xương nó đẹp. or heavy weight. So after that we have an injury. This problem you can see some people have broken there. Mình thấy cái vai nhưng mà cái xương đòn này thường dễ bị chấn thương không có bị tập luyện á. Anyone have this problem? This problem some people have lots of pain but you don't know because this problem inside. That's why if you have any problems you can go to doctor and check up. Mọi người ở đây có ai bị đau xương đòn giống như vậy không? Mà đau thì mình nên đi kiểm tra với bác sĩ. Okay, now you can see third one, AC joint. So this one, I know you don't understand, that's why I take photos to this one. That joint connect with our collar joint, you know. You can see Cô ra. this is our clavicle joint. Before I teach you if this joint is broken here. So this joint connect to the, and this one the AC joint. Acromial, you can see this one. So if you have broken, that's also have chance to shoulder pain. I told you we have a 4 shoulder joint. Thì cái này giống như là cái xương đòn của cái xương của mình nó sẽ được nối với các dây chằng á. Thường nó sẽ bị đứt dây chằng cũng dẫn tới cái việc đau của cái phần xương đòn này luôn. If you have any joint problem, so that joint problem give you shoulder pain. Anyway, remember. And that if you have a shoulder pain, then slow you have a full hand pain. Yesterday I told you. Yesterday what our topic? Mình nhớ qua vừa học gì không? Knee pain, right? Yesterday what our topic? Ngày hôm qua là đau Nhớ lưng. hôm nay mọi người hôm qua mọi người học gì không? Hôm qua là đau lưng thì là tập những cái bài Now, bài right? giảng. So yesterday I told you if we have some injury, so that area our muscle is weak. So that's why we need to practice yoga, but basic portion, not advanced portion. So that's why if you have an injury anywhere, so that area part is very weak. So that's why we need to doing some stretchability or strengthening practice to recover that alignment. Understand? Thế thì hôm qua thầy nói mọi người đã được học về cái đau lưng này đó, cơn đau này đến từ cái vùng cơ nó bị yếu. Vì đôi khi cái vùng cơ nó bị yếu nó dẫn đến cái việc mà nó hoạt động không có được tốt, thì giống như mình cũng phải tập những cái bài tập hỗ trợ mới làm mạnh cái vùng cơ xung quanh lên. If we doing repeat exercise also, some people they repeat, same like if I teach you Chakrasana, you repeat around 10 to 15 times, that also have chance to joint problem, shoulder problem. Repeat exercise. Mọi người mà tập những bài tập mà nó dễ gây chấn thương cao như là ngã lưng về phía sau á, thì cái tỷ lệ mà mọi người làm cái đó thường xuyên á, thì nó sẽ dễ rủi ro chấn thương hơn. And forcefully, one joint, too much force. Same like if I always teach you only this joint exercise, of course I have chance to injury here. That's why I told you, if you want to teach, if I give you backbending class, so that not mean you can whole class teach backbending. No, you need to teach strengthening also, hip opening also. Okay, but give them more backbending, but teach everything, not only teach backbending. Giống như cái việc mà mình tập và lớp ngã lưng á, thì mình không nên chú trọng mình tập một cái bài tập nào đó chuyên về ngã lưng, nhưng mà mình sẽ nên dạy để, bởi vì giống như là nếu mà mình dạy nhiều mình không có mạnh ở những vùng cơ khác ấy, thì nó sẽ bị quá tải ở cái vùng khớp, một vị trí nào đó, thường giống như là cổ tay hay là cẳng tay chẳng hạn, vùng khớp thì nó sẽ không có tốt. Cho nên là khi mà mình dạy một cái lớp ngã lưng thì mình nên dạy full body luôn, để cho nó khỏe đều, để nó hỗ trợ nâng đỡ nhau, một cái vùng khớp nó không có gánh cho tất cả. Fourth is diabetes. You know anyone know diabetes? If your body have sugar, lots of sugar, if your body have diabetes. Biết và cái tiểu đường không? Anyone know diabetes? Problem have diabetes. You know? If your body have too much sugar, after you have that problem. Kiểu như đường trong máu mình cao thì mình sẽ bị tiểu đường. If you have a diabetes, so 90% chance you have a shoulder problem. And that problem, your shoulder is too much stiff. We can call same like a frozen. You can see here. Nhưng mà những người bị tiểu đường thì cái vai của họ tới 90% là sẽ dễ bị khô cứng. Thì đây là cái hội chứng của cái vai, đó có thể là triệu chứng vai nó bị cứng
This is our normal shoulder rotation. You can see the bone. This is the normal. But when you have a diabetes, so you have this problem. You can see that have swelling here. After this, rotate. You have a swelling here. You have a pain. You cannot move your hand this same like this. Thì cái vai của mình nó sẽ bị hạn chế làm vận động khi mà mình nghỉ ngơi bị tiểu đường ha. One more thing understand. In shoulder rotation, the ball rocket, this one, is very important. This joint you can move anywhere, but only have a 3 joint, the small one, they just give your shoulder more up here. But only this joint main, you can rotate anywhere. Understand? Why people have a shoulder pain? Because this joint we use too much for practice. If we're doing hip opening, if we're doing back bending, strength, so we use too much this joint, more than your hip, more than your pelvic, remember. Giống như cái vai á, trong thường là cái đó là cái mà nó sẽ hoạt động nhiều nhất trong tất cả các nhóm khớp trên cơ thể của mình. Thường cái vai của mình nó rất là linh hoạt, nhưng mà một số nhóm cơ khi nó bị yếu nó sẽ dẫn tới cái vai của mình nó sẽ không hoạt động được tốt. Okay, anyone know about the, you can explain them, tendon and ligament? Anyone know what is the difference between tendon and Cái sự ligament? khác biệt giữa cái gân và dây chằng không? No one know? Gân. Okay, I will explain you, then you can understand. Gân. Same like this is my joint, right? Elbow joint. Dây chân là dây chân. So if my bone to bone connect, we can call ligament. Ligament connect to our bone to bone. Nhiệm vụ của dây chằng là nối hai xương lại với nhau. If our bone together, so that is a ligament. If your ligament is cracked, so that is a big problem. Tendon means when your muscle join to the bone, muscle. Ligament is bone to bone joint, and tendon is muscle to bone. Cái sự khác biệt ở đây á, nó chỉ đơn giản giống như là xương á, là nó sẽ được gắn kết với nhau thông qua dây chằng. Còn cái việc mà cơ bắp của mình nó được dính vào xương của mình đó là thông qua gân, tại vì gân là cái điểm đầu của cơ bắp. You can see here. So I think she have this problem. Where is she going? She. I think she has this problem. You can see tendon means that is the, that not broken, that is a rough, Same like when you're doing some too much stretch. So if I give you full back bending or you totally too much stretch, that's why we have this problem to stretch here, you can see. So this problem have in yoga practitioner. So today I will teach you, I will give you exercise how to fix every shoulder pain proper way. Đôi khi cái việc chấn thương gân và dây chằng đó là nó đến từ cái việc mà tập mở vai, mở lưng này kia quá mức đó. Thì hôm nay thầy sẽ hướng dẫn cho mọi người một vài bài tập để hồi phục. Okay, Jojo come. Roll. Okay. So when we have our problem, ligament, or when we have a diabetes or something, so some people they cannot move your shoulder up and down, back. She can move right. You can move right. So she don't have a big problem. But some people after shoulder pain they cannot move. Very hard to move hands up and down. And this problem have for all people. So how can you fix that problem? I will show you. Can Thầy you sẽ explain? giới thiệu những cái tiếp để mà hồi phục cái vai. Đôi khi những người họ bị chấn thương vai nó đến từ gân dây chằng chẳng hạn, thì những người đó thường đối họ sẽ khó để mà giơ cái tay của họ lên được, và họ sẽ bị hạn chế làm vận động ở vai. Thì Okay. thầy sẽ giới thiệu cho mọi người những cái bài tập để mà làm cho cái vai khỏe hơn ha. First is basic practice. Okay, you can do this. Đó, cái bài tập đầu tiên người làm In this đơn giản. position, no need to do anything. We need to rotate our shoulder right and left. You can see this and this. External rotation and internal rotation. You can see you have a lots of pressure in your shoulder. Who have an injury? You don't feel anything, but who have an injury, they have feel, because now we move this hand from here, not here. Because this now, if I move this hand here, so from here.
You Mọi can người để ý see. cái bài đầu tập, bài tập đầu tiên là xoay vai trong và xoay vai ngoài. See. Thì cái chuyển động xoay này nó không đến This is từ the cổ basic tay. practice to fix. Thì cái I- chuyển động thì cái chuyển động xoay này nó không đến từ cẳng tay nhưng mà nó đến từ cái khớp vai của mình, cho nên là cái vai của mình nó sẽ suy di chuyển linh hoạt, còn cái phần cẳng tay nó chỉ có gập thôi. I told you when we have an injury, so that area is weak and very stiff. So that's why we need to practice for fix. Because if your muscle is weak, so you cannot move up and down. So that's why we need to practice. Okay, so first is this up around 30 to 40 times. Đầu tiên mình sẽ khởi động cái vai, mình sẽ làm But cái slow, vai slow. của mình chuyển động được nhẹ nhàng linh hoạt trong vòng từ 30 cái chẳng hạn, nhưng mình làm nhẹ nhàng thôi. Okay, Mình cải thiện understand? Okay, second is chụp tay. We need to, if you have a backside pain, so you can back as much as possible and forward. But some people, they are very hard to move, so no problem. You just chupsi okay, a little bit okay, and then this. Chupsi okay, a little bit, and then this. We need to practice every day if you have this problem. Thì đây là những bài tập phục hồi cho vai của mình nha, mọi người phải làm mỗi ngày nếu mà mọi người bị chấn thương hoặc là ai đó bị chấn thương. Or second thing, if you want to more strength, more give you strength, you can catch block. After that, you again a heavy weight around 5 kg or 2.5 kg, then do Mọi this. người nếu mà có For tải strength. đơn thì cứ nào cứ cam. If your muscle is weak, so this practice give your muscle tight, more strong. Cái bài tập này mọi người cũng có thể cầm một cái gì đó nặng để mà mọi người có thể là đưa hai tay ra để cho nó có thêm áp lực một chút ở cái vùng đất của mình, hoặc là gân của mình, cái bắp của mình. Okay. Third exercise, we need to stretch now. If we have this problem, so we need to bend, rotate internally, same like this, and externally. Bài tập tiếp theo là mình sẽ đưa cánh tay của In mình this, qua một bên you và xoay have trong và feel xoay your ngoài. shoulder is move internally. You can see as much as possible. If you feel pain, hold. If you not, so again try to externally. Thì mình xoay nhiều nhất có thể, khi nào mình cảm thấy đau quá thì mình dừng lại và mình trở về. Internally and externally. After that, you can put back, and then you have a more stretch. After you need to elbow forward and back. Đó thì chuyển động Quay tiếp theo là trước. xoay cái xương mở vai của mình, chuyển động xương mở vai. Wide twerk and serve, but spine not down. Spine still there. Wide twerk and serve. Đây là bài, You have a lot of stretch in this practice. Wide twerk and serve. đây là chuyển động xương mở vai nha mọi người, không có đổ người về phía trước nha, mình cố định thẳng người của mình và di chuyển cánh tay của mình thôi. Here come. First, which one? This. These are basic. Now I will teach you step by step advanced practice. Second, which one? Second. Mọi người nhớ cái thứ hai This. không? Okay. Third. This. This. Okay. Fourth, this. This. Now you can see fifth. This is little bit advanced, but you can try. Catch block. Same like back. Catch from the shoulder. Catch from this palm. Catch block. Catch block. Catch, catch, catch. And then up. And then this. And then Cái bài tập tiếp theo nó giống như cái động tác Mukhasana. movement. In this movement, your shoulder is flexible also and have also strength. Cái động tác tiếp theo nó giống như vô Mukhasana, thì nó sẽ làm cho mọi người linh hoạt ở cái phần cánh tay cũng như là xương mở vai hơn. This one. But slowly, slowly. Everything is slow, slow. Remember. Đối với những bài tập hồi phục thì mọi người luôn làm cho nó chậm rãi nhất rồi có kiểm soát. Understand everyone this 5 exercise? Mọi người hiểu 5 bài tập này không? Sure. Okay. First, you can teach your member because I know you forget. Then I will teach you more things. Mọi người dạy cho nhau nha. So don't be forget. I asked you to yesterday one also what I did yesterday. Let's see if they remember or not. Mọi người đừng quên thầy sẽ nói lại bài tập hôm qua. Tập trung luôn đi, tập trung luôn, để là tập trung luôn, tập trung cho vui. Tắt máy gì vậy? Chị vậy?